chở lũ về phun đi đó. Xe bánh đôi nha, cực khí Đông Nam, xe hơn 100 lưu lại chuẩn bị chờ lũ nha mọi người. Cái đường rất là dốc mọi người ơi. Thằng ơi, ôi cắt xong rồi trở về phun thôi mọi người. Xe cơ khí Đông Nam nha, chở lúa về phun nha mọi người, xe rất là đẹp.
dốc mừng ơi.